Được lắm, lão dạn gian trá thật. Cái giỏ trứng gà mình tặng cho ông ta, có phải cũng đã khiến ông ta kiếm bộ rồi không? Trong khoảnh khắc, linh lực dồi dào, cuồn cuộn như sóng lớn tràn vào trong cơ thể anh ấy. Linh lực trong này tinh khiết hơn trong hành lá nhiều, cũng dồi dào hơn nhiều. Nếu không phải vì mình không có đan điền, chỉ một ngụm vừa rồi cũng đủ khiến mình nổ xác mà chết. Trà này không thể uống nhiều, tổ phụ không thể uống nhiều, ai cũng không thể uống nhiều, chỉ có mình mới có thể thôi. Sau đó hết ly này đến ly khác, cho đến khi màn đêm buông xuống, trăng thanh treo cao, Tần Kế Ngọc cũng đã đón nhận cuộc đời mới. Ngày thứ hai, anh ấy vẫn không có đan điền, nhưng đôi chân sau khi được tái tạo gần cốt đã có cảm giác trở lại. Anh trai, muội muội à, chân của anh khỏi rồi. Đúng vậy, khỏi rồi, không chỉ khỏi hẳn, mà phòng thủ, sức mạnh của anh đều đã đạt tới một tầm cao đáng sợ. Anh có thể bảo vệ Du Du được rồi. Anh có thể tham gia cuộc thi đại tỷ của gia tộc năm nay rồi. Anh sẽ giành lấy vị trí thứ nhất của nhóm thanh niên, đường đường trình trình đứng cạnh Thanh Đồng. Anh trai của mình không còn là một phế vật nữa rồi. Bên cạnh niềm vui, cô lại nảy sinh một chút ghen tị. Chỉ có mình vẫn là người không có linh căn, một phàm nhân chẳng biết linh khí là gì. Trên đại lục này, ngay cả lợn cũng có thể đá mình một cái, ha ha. Đại tiểu thư, gia chủ muốn hỏi cô xem Hắc Phượng đã có dấu hiệu tỉnh lại chưa? Tỉnh lại, mình còn chưa ký khế ước với Hắc Phượng. Tỉnh cái nỗi gì? Cái lão già này, 2 ngày hỏi 3 lần. Thật là biết cách làm người khác bực mình. Sao không biết điều mà gửi tài nguyên qua đây nhỉ? Bây giờ mình dựa vào các loại đan dược đã nhảy vọt lên đến đại chiến sĩ viên mãn cảnh rồi. Chỉ cần thêm một ít đan dược nữa, hoặc uống thêm vài ngụm nước tương thần long, là mình có thể tiến vào chiến tông cảnh rồi. 16 tuổi cấp chiến tông, ta sẽ thay thế Tần Kế Dự, trở thành thiên tài trẻ tuổi nhất của Tần gia. Ông nội dạo này vẫn khỏe chứ? Hắc Phượng có dấu hiệu tỉnh lại không? Ông nội, con cảm nhận được cơ thể Hắc Phượng vẫn còn rất yếu. Nếu thực lực của con có thể thăng lên cấp chiến tông, tỷ lệ nó tỉnh lại sẽ tăng lên rất nhiều. Đúng là lòng tham không đấy. Trước đây Hắc Phượng là trấn trạch thần thú của Tần gia, nhưng giờ nó chỉ là một phế vật mãi không tỉnh lại. Trong tay đã có Long Nguyên, lại còn mang theo nhiều thiên hương đan như vậy, cùng nhiều tiền vàng như thế, Tần gia căn bản không cần Hắc Phượng nữa. Hắn Nhạc, không phải ông nội không giúp con. Phủ khố gia tộc thực sự đã trống rỗng rồi. Con biết, con hiểu những khó khăn của gia đình, nhưng không phải Du Du có chồng hành sao? Chỉ cần muội ấy cho con mấy bát nước sốt, có lẽ con sẽ thăng cấp được. Hắn Nhạc, Du Du không nợ nần gì Tần gia cả. Nhưng ông nội, muội ấy kiếm được nhiều như thế, bỏ ra một chút thì có làm sao đâu. Hắn Nhạc, không thể tính toán như vậy. Con bé có thể cho, nhưng chúng ta không có tư cách để đòi. Hơn nữa Du Du, con bé kinh doanh ruộng vườn và buôn bán rất cực khổ. Tiền vàng của con bé không phải tự nhiên mà có. Chúng ta sao có thể trực tiếp mở miệng đòi chứ? Ta biết ngay lão già này thiên vị mà. Đối với Du Du chẳng qua chỉ là một câu nói. Tại sao muội ấy lại không thể giúp ta? Cùng là cháu gái, ông không thể cũng thương xót cho con sao? Nhưng ông nội, bây giờ con đã là đại chiến sĩ viên mãn rồi, chỉ kém một bước là có thể bước vào chiến tông. Chẳng lẽ ông không hy vọng Hắc Phượng tỉnh lại, và con cũng giành được quán quân giải trẻ trong kỳ đại tỷ của gia tộc sao? Ông nội sao lại không muốn chứ? Nhưng ông nội bất tài. Nhưng trong lòng Tần Chính Võ vẫn còn sót lại đối với tình thân, chút ảo tưởng cuối cùng của ông cháu. Hắn Nhạc, ông sắp đến đại hạn rồi. Những ngày này cảm thấy càng lúc càng kiệt sức. Mọi tài nguyên trong gia tộc đều đã dồn cho con rồi. Bây giờ ta muốn lấy lại một chút từ tay con. Ví dụ như chia cho ta một ít đan dược nâng cao thực lực. Nực cười thật, mình vốn định đến để đòi chút tài nguyên, không ngờ lại bị đòi ngược lại. Tổ phụ, trong tay Hàn Nhạc đã không còn đan dược dư thừa nào nữa. Ông đừng suy nghĩ nhiều. Con không phải cố ý không đưa cho ông, mà thực sự là không còn nữa. Hơn nữa ông đang đối mặt với ngưỡng cửa chiến vương. Đan dược con mua ông cũng chẳng dùng được đâu. Tần Chính Võ chỉ cảm thấy từng chữ một giống như lưỡi dao sắc bén, đâm thẳng vào trái tim ông vậy. Con đi đi, hôm nay coi như con chưa từng đến đây. Càng không được kích động người khác đến làm phiền Du Du. Trước khi ra cửa, theo bản năng liếc nhìn về phía cửa sổ. Chậu hoa lan trên bệ cửa vẫn đang đung đưa trước gió.
Rất tốt, mọi thứ đều đúng như kế hoạch của ta. Cứ theo từng bước mà tiến triển. Nếu tổ phụ không chót, thân phận người khế ước với Hắc Phượng của ta sớm muộn gì cũng bị lộ. Ông ấy lại thiên vị Tần Du Du như thế. Ông ấy không mất, thì Tần gia này chẳng phải sẽ trở thành thiên hạ của Tần Du Du sao? Tổ phụ à tổ phụ, ông đừng trách con không màng tình xưa. Là ông phản bội con trước. Là ông thiên vị trước. Là ông ép con đấy thôi. Chờ sau khi ông đi rồi, không bao lâu nữa đâu, đứa cháu gái bảo bối của ông cũng sẽ đi theo ông thôi. Anh à, dạo này anh hãy đến tìm. Du Du hả? Thôi thôi, đừng. Cái sân đó quái đản lắm. Anh đi một lần là bị ném ra một lần, không bao giờ muốn đến đó nữa đâu. Đây là đại sự liên quan đến tương lai của chúng ta. Vậy anh có lợi ích gì? Đợi sự thành công, thực lực của chúng ta sẽ tăng vọt. Con có thể nắm giữ đại quyền Tần gia. Anh muốn làm gia chủ hay làm trưởng lão? Tùy ý anh chọn. Được, để anh. Muội, anh có chuyện muốn nói với em. Lại đây một chút. Thật khó hiểu, bị bệnh à? Cuốn sổ này đang uốn lượn một con rồng màu vàng sẫm. Bảo khí do chính cháu gái mình đúc ra. Ta lại không nhìn ra được cấp bậc. Tổ tiên Tần gia đã tích bao nhiêu đời đức. Du Du mới sở hữu thiên phú đúc khí nghịch thiên như vậy chứ? Tần Chính Võ vội vàng đóng cửa lớn, rồi cẩn thận cắn nát ngón trỏ. Nhỏ máu vào đó. Ánh kim quang ngút trời chiếu sáng cả phòng ngủ. Một luồng sức mạnh hung hãn bá đạo từ tứ phương tám hướng tràn vào kinh mạch, hội tụ về đan điền. Long Uyên bái kiến chủ nhân mới. Khí thế toàn thân đột nhiên tăng vào từng tầng một. Chiến tôn đại viên mãn, chiến vương sơ cấp, chiến vương trung cấp, chiến vương cao cấp. Tần Chính Võ kinh hãi trước sự thay đổi của cơ thể. Ông có chút hoảng loạn. Ông lo lắng việc thăng cấp của mình sẽ thu hút lôi kiếp. Từ chiến tôn lên chiến vương sẽ đón nhận 3 đạo thiên lôi. Ta hiện tại vẫn đang ở địa bàn Tần gia. Ta độ lôi kiếp liệu có làm ảnh hưởng đến con cháu Tần gia không? Liệu có thu hút sự chú ý của các thế lực khác trên đại lục không? Chủ nhân không cần lo lắng. Thiên đạo không dám phạt. Thiên đạo không dám phạt sao? Đúng là khẩu khí lớn biết bao. Đợi hồi lâu, trên không trung vẫn không có chút biến động nào. Ông cuối cùng cũng nhận ra Long Nguyên không hề nói khoác. Du Du có lẽ không chỉ đơn giản là có thiên phú đúc khí nghịch thiên. Thiên đạo không dám phạt. Đây là thực lực khủng khiếp cỡ nào chứ? Phải rồi, khi con bé đúc chiếc trượng này cũng không hề thu hút thiên phạt. Du Du rốt cuộc có bí mật gì? Đằng sau bí mật này rốt cuộc là phúc hay họa? Nhưng có Long Nguyên đã thoát khỏi số kiếp của loài kiến cỏ. Tương lai khi con bé đối mặt với kẻ thù mạnh, ta cũng có thể giúp đỡ được đôi phần. Ha, trời ơi! Không uổng công Tần gia ta hậu phúc vô tận. Du Du lúc trước ở Túy Thần Lâu chính là dùng món này. Linh khí bên trong rất thuần khiết, nhưng không thể làm đan điền và kinh mạch của ta hồi phục. Đây là do tự tay con làm mà. Anh trai, anh vẫn chưa nếm thử tay nghề của em đâu. Anh không ăn thì em bắt đầu đây. Ai nói anh không ăn chứ? Nhanh tay lẹ mắt giật lấy cái bánh hành rồi tống vào miệng. Chẳng mấy chốc đồ ăn trên bàn đã bị quét sạch sành xanh. Thế nào, sắp thăng cấp rồi, sắp thăng cấp rồi. Sắp thăng cấp rồi, sắp thăng cấp rồi. Xong rồi, chiến vương sắp phải độ kiếp rồi. Tần Du Du nhìn phản ứng của anh trai cũng đã hiểu ra. Đừng có đánh vào mẹ tôi. Giây tiếp theo, bầu trời lập tức hửng nắng. Em hù chết tôi rồi. Hóa ra chỉ là do thời tiết trêu đùa. Khi thế trên người nương thân đã thăng cao, đã đạt tới chiến vương sơ cấp. Sét đã không đánh xuống. Là do liên quan đến Du Du sao? Còn có cả hành lá nữa. Con bé lấy đâu ra loại hành lá thần kỳ này chứ? Cả hạt giống nữa. Du Du, có phải em đang có bí mật gì không? Không, làm gì có chứ? Bí mật về hệ thống không thể để anh trai biết được. Anh ấy mà biết thì không biết có coi mình là quái vật không nhỉ? Liệu có đoán ra mình không còn là Tần Du Du lúc trước không? Cũng không biết đại lục này có ghi chép gì liên quan đến hệ thống không nữa. Để sau này em tìm hiểu kỹ lại, xác định sẽ không bị lộ rằng mình là kẻ trộm mượn xác hoàn hồn. Rồi mới nói cho anh trai biết vậy. Thấy em gái không muốn nói, Tần Kế Ngọc cũng không hỏi thêm nữa.
Khi anh ấy cúi người nhặt mảnh sứ dưới đất, cảm thấy ngón tay bị cứa một cái. Không đau, cũng không chảy máu. Anh à, không đến mức đó đâu anh. Chẳng phải mẹ chỉ cướp của anh vài món ăn thôi sao? Không đến mức đó đâu. Sau đó dùng lực bóp mạnh, mảnh vụn từ đầu ngón tay rơi xuống lả tả. Sức lực của mình cũng lớn hơn rồi anh à. Còn nữa không? Còn hành lá để ăn không? Du Du, nếu vẫn còn linh khí trong đan điền, hấp thụ quá nhiều một lúc sẽ khiến cơ thể nổ tung mà chết. Nhưng không có đan điền, linh khí không có chỗ chứa. Chạy một vòng tuần hoàn rèn luyện thân thể xong sẽ tản ra hết sạch. Đan điền không phải là giới hạn của con bé, dung tích dạ dày mới đúng là giới hạn. Có, nhưng đó chỉ là hành lá thôi mà. Ta còn có rất nhiều nguyên liệu nấu ăn khác. Hay là để anh trai nếm thử hết xem sao? Nhưng mà anh ấy vừa mới dùng bữa xong. Hay là uống một tách trà để giải ngấy nhỉ? Lá trà này là hạt giống cây trà đổi từ hệ thống. Ta trồng 5 cây trong sân nhỏ, sau khi chúng đâm chồi nảy lộc, đã tự tay hái vào vỏ lá trà. Lúc đó Doãn trưởng môn uống một ngụm là ngồi xuống điều tức ngay. Khi đó còn cứ ngỡ là Doãn trưởng môn cái người này vốn siêng năng khổ luyện. Giờ nghĩ lại, có lẽ lá trà này cũng chẳng hề tầm thường. Đúng rồi, còn có nho khô nữa. Doãn trưởng môn đã bỏ ra số tiền lớn để mua nho khô đó. Hay lắm, lão Doãn thật gian trá. Cái giỏ trứng gà ta tặng lão, chẳng lẽ cũng khiến lão hơi to rồi sao? Anh ta thà đi làm ruộng chứ không chịu đến chỗ ta, thà vác cuốc chứ không thèm nhìn ta lấy một cái. Tốt lắm, lần thứ 2 rồi, người đã khơi dậy sự hứng thú của ta. Du Du, chúng ta làm hòa đi. Không chơi với học sinh tiểu học. Ngươi định không thèm để ý đến ta hả? Thế thì ta cũng chẳng thèm quan tâm đến ngươi nữa. Tần Du Du biết lỗi chưa? Hắn nói hắn thấy đói bụng rồi. Tần Du Du hối hận chưa? Hắn nói trừ khi ngươi tự vả miệng mình đi. Tuấn An công tử, ngài lại tới nữa rồi. Con gái, lao của mẹ tới đây. Xem mẹ phóng cho con này. Đừng mà. Ngày hôm sau, Tần Du Du đi tới Nam Thôn, anh trai bị ông nội gọi đi bàn bạc công chuyện rồi. Cho nên hôm nay chỉ có cô và Tần Tiểu Long đi cùng nhau. Em gái à, chúng ta cứ đi theo thế này liệu có mất thân phận quá không? Nếu không phải tại người phế vật, thì cũng không cần ta đích thân ra tay. Này, ngươi nói năng kiểu gì thế? Đó là thái độ với anh trai ruột sao? Hắn chẳng phải có 50 mẫu đất trồng hành lá ở Nam Thôn sao? Chúng ta đi theo rồi dắt hắn đi. Sau đó thu hoạch hết số hành lá của hắn. Ăn hết số hành lá này, thì em gái người đây sẽ là Chiến Tông. Chiến Tông trẻ tuổi nhất Phụng Dư Quốc. Lúc đó còn ai dám ăn hiếp chúng ta nữa. Rớt người, liệu có ác quá không? Không độc ác thì không làm được việc lớn. Chỉ có rớt hắn, chúng ta mới có thể lấy được Vãn Ngọc Công trên người hắn. Và lại, chúng ta không rớt, thì cũng sẽ có người khác rớt hắn thôi. Kẻ khác rớt rồi thì Vãn Ngọc Công sẽ rơi vào tay họ. Như vậy có hơi không? Ta đúng là ghét Tần Du Du, nhưng dù sao cô ta cũng không có quan hệ huyết thống với ta mà. Thật sự phải làm đến mức này sao? Hắn đi về hướng kia rồi kìa. Thật nực cười. Còn bày đặt làm cái hàng rào nát này, vây quanh bằng cái hàng rào sắt này, thì ngăn được ai chứ? Xem kỹ đây, một đòn chớt luôn. Chớt đi, Tần Du Du. Muội. Sao lại như vậy? Tần Du Du, cô ta lại dùng loại hàng rào này làm hộ điền. Nó có thể phản đòn. Tủ tiễn của ta ít nhất cũng phải là cấp bậc thượng phẩm linh khí trở lên, thậm chí có khả năng là thành khí. Tại sao cô ta lại có loại hàng rào này? Cô ta lấy nó từ đâu ra? Chắc chắn là do cửu trưởng lão của chúng ta đúc cho cô ta rồi. Tần Chính Kiêu, giỏi lắm. Ta, Tần Hán Nhạc, là người thù dai nhất. Nếu đã không thể ra tay với Tần Du Du từ chỗ hàng rào, vậy thì đổi chỗ khác. Hắn đứng dậy, dẫn theo Tần Tuấn An vòng ra phía cổng chính. Man Ngưu, tại sao ở đây lại có Man Ngưu? Phải làm sao đây? Hay là chúng ta quay về đi? Con rừng xanh lo gì thiếu củi đốt. 3 con Man Ngưu này chắc chắn là đi ngang qua đây, nghỉ ngơi ở đây chút thôi. Chúng ta đợi chúng đi rồi mới ra tay. Nhưng đợi mãi, mặt trời đã treo giữa đỉnh đầu, mà 3 con Man Ngưu đó vẫn không có ý định rời đi. Chắc chắn là đám hành lá trong ruộng đã thu hút chúng.
Xem ra là sẽ không đi đâu. Chúng không đi thì Tần Du Du sẽ không dám ra ngoài. Chúng ta lặng lẽ đi vòng qua chúng, tiến vào đại môn và có thể rớt Tần Du Du chỉ trong một đòn. Sau đó vứt xác của Tần Du Du và Tần Tiểu Vinh ra ngoài, để mặc cho đám man ngưu dẫm đạp. Chỉ cần hắn bị dẫm thành vũng bùn thịt, sẽ chẳng ai đoán được cái chết của Tần Du Du là do chúng ta làm. Nếu bọn chúng chú ý đến chúng ta thì sao? Vậy thì ném viên đan dược này cho bọn chúng. Chúng không thể cưỡng lại mùi hương của Lâm Bội Đan. Man ngưu chẳng phải đều là cấp 2, 3 sao? Sao đến cả tiếng thở của ta bọn chúng cũng nghe thấy được? Nhưng cái tên này đúng là làm việc thì ít mà hỏng việc thì nhiều. Phải làm sao đây? Phải làm sao đây? Còn làm sao được nữa? Mau rút lui đi, đồ ngon sắp bay mất rồi. Đan dược của ta, Lâm Bội Đan của ta. Cha mẹ ơi, người đàn bà xấu xa này dùng đan dược kém nhất để lừa gạt chúng ta. Phải làm sao đây? Phải làm sao đây? Kẹt rồi, phải làm sao? Phải làm sao đây? Phải làm sao đây? Kẹt rồi, phải làm sao? Cái gánh nặng này, ta đã nhịn hắn lâu lắm rồi. Nếu không phải hắn là anh trai ruột của ta, thì sao ta có thể hết lần này đến lần khác phải đi dọn dẹp đống rắc rối cho hắn chứ? Ta cũng không muốn vậy đâu. Nhưng nếu hai người không chạy riêng ra, ta còn phải phân tâm cứu hắn. Ta cũng sẽ bị đám man ngưu rớt mất thôi. Ta không phải cố ý đâu. Là do tình thế ép buộc thôi. Là bất đắc dĩ thôi. Hắn nhìn muội muội bỏ chạy không thèm ngoảnh đầu lại, giống như bị dội một gáo nước lạnh từ đầu xuống chân, thấu tận tim gan. Ta sắp chót ở đây rồi. Không ngờ Tần Tuấn An ta còn trẻ thế này, còn chưa lên làm trưởng lão, càng chưa lên làm gia chủ, thậm chí chưa cưới vợ mà đã phải chót ở đây rồi. Chính muội muội đã bỏ rơi ta. Lúc này hắn chỉ cảm thấy tất cả những gì hắn từng làm cho Tần Hán Nhạc trước đây đều giống như một trò cười. Thôi thì chót cũng chót rồi. Vậy thì cứ thế đi. Chỉ là kiếp sau, ta không muốn làm anh em với nó nữa. Dừng lại. Tần Tuấn An, lại đây. Quay đầu lại liền nhìn thấy trong ruộng lúa xanh mướt, Tần Du Du đứng ở đó, giống như một vị cứu tinh. Thiếu nữ sống một mình trong thung lũng, thiếu nữ giao hảo với chiến mang, thiếu nữ trở ra bình an từ động phủ của Hắc Phượng, thiếu nữ trồng loại hành lá thần kỳ. Rốt cuộc mình đã chậm chạp đến mức nào mới cảm thấy cô ấy chỉ là một phế vật gặp may. Sống hay chết là đang hỏi mình. Anh ấy bừng tỉnh khỏi mớ suy nghĩ hỗn độn, nhìn về phía bóng dáng đang chạy trốn đó, nhìn về phía người muội muội mà anh ấy yêu thương nhất. Xin tha cho đường muội Tần Hán Ngọc một mạng. Anh ấy kinh ngạc ngẩng đầu nhìn lên cánh đồng phía trước. Tần Du Du đặt Vãn Ngọc Cung trong tay xuống. Tần Tuấn An đang đứng ở bên cạnh cô ấy. Không thể nào, sao có thể chứ? Ê, trời ạ, gia chủ lấy đâu ra những thứ này vậy? Tần Chính Vũ quét mắt nhìn mọi người một lượt. Khoảnh khắc tiếp theo, các vị trưởng lão bị uy áp mạnh mẽ này làm cho quỳ rạp xuống tại chỗ. Gia chủ, đây là uy áp của Chiến Vương. Chiến Vương, gia chủ đã là Chiến Vương rồi. Tất cả kim tệ đều được đưa vào phủ khố, dùng để mua nguyên liệu đúc khí và 30 viên đan dược. Thiên Hương Đan, 9 vị trưởng lão mỗi người 2 viên. Số còn lại trong đội hộ vệ tinh nhuệ, những người có đóng góp xuất sắc cho Tần gia, có thể dựa vào mức độ đóng góp cao thấp để lần lượt nhận lấy. Mỗi người 2 viên Thiên Hương Đan. Điều này có nghĩa là đám trưởng lão đang kẹt ở chiến tông cao cấp và cảnh giới chiến tông đại viên mãn đều có hy vọng đột phá các chiến vương. Trời phù hộ Tần gia, trong cuộc thi đại tỷ gia tộc lần này, Tần gia sẽ không thể cản phá. Gia chủ, Thiên Hương Đan này không để lại cho Hán Nhạc tiểu thư và Tuấn An thiếu gia sao? Quy tắc con cháu trực hệ chiếm phần lớn tài nguyên. Đã đến lúc phải thay đổi rồi. Tần gia muốn hưng thịnh, tất phải để người có năng lực giữ vị trí cao. Tài nguyên gia tộc dành cho Tần Hán Nhạc đã quá nhiều rồi. Hắc Phượng mãi vẫn chưa tỉnh lại. Tần gia không thể tiếp tục lãng phí thời gian vào nó nữa. Gia chủ, có chuyện lớn rồi.
Là ai? Là ai đã làm đại tiểu thư bị thương? Là ai không coi Tần gia chúng ta ra gì? Gia chủ, thật là quá đáng. Tần Chính Vũ dù biết đứa cháu gái này muốn giết mình, nhưng khi nhìn thấy bộ dạng này của nàng, ông ta vẫn cảm thấy đau lòng. Du Du, có chuyện gì vậy? Chuyện này bảo con phải nói sao đây? Tần Hán Nguyệt muốn hại con, nhưng lại suýt chút nữa khiến anh trai mình rớt chết rồi. Nói là kỹ thuật bắn tên của mình quá tốt. Lần đầu bắn mà một phát đã xuyên thủng ngực phải của hắn. Ha ha, nghe có vẻ thật huyền huyễn. Cũng không biết nói ra rồi đám người này có tin không? Thưa tổ phụ, Hán Nguyệt và Tôn Nhi đã theo dõi đường muội, muốn giết chết muội ấy ở ruộng hành lá Nam thôn, rồi cướp đoạt man ngư cung và ruộng hành của muội ấy. Nhưng không ngờ xảy ra biến cố, gặp phải 3 con man ngư. Đường muội dùng man ngư cung cứu Tôn Nhi, nhưng lại ngộ thương Hán Nguyệt. Khá lắm, khá lắm. Tần Tuấn An, không ngờ anh lại là người anh họ như thế. Không ngờ một ngày không ở cùng Du Du, muội ấy đã gặp nguy hiểm. Nếu như không có man ngư bảo vệ, Tần Hán Nguyệt liệu có phải đã đắc thủ rồi không? Tần Hán Nguyệt, hắn không chỉ muốn hại mình, mà còn dám nảy ra ý đồ xấu với Du Du. Hồ đồ, hai anh em các ngươi sao có thể làm hại người nhà? Tham lam vô độ, tham lam vô độ. Nếu không nhờ có nhị tiểu thư, các ngươi chẳng phải đều đã chết dưới móng man ngư rồi sao? Là Tôn Nhi có lỗi với Du Du, cũng có lỗi với muội muội. Là người làm anh như Tôn Nhi không có chủ kiến, không kịp thời khuyên muội muội quay đầu là bờ, mới để muội ấy sai một ly, đi sai ngàn dặm, lún sâu không dứt. Cũng không hẳn là hạng súc sinh vô phương cứu chữa, ít nhất còn biết nói ra sự thật. Tại sao hắn lại thành thật khai báo mọi chuyện như vậy nhỉ? Cầu xin tổ phụ tha cho chúng con một mạng. Tần Hán Nguyệt, Tần Tuấn An trục xuất khỏi Tần gia, vĩnh viễn không được bước chân vào địa bàn Tần gia nữa. Tần Hán Nguyệt, Tần Tuấn An trục xuất khỏi Tần gia, vĩnh viễn không được bước chân vào địa bàn Tần gia nữa. Anh, gia chủ xin hãy tam tư. Phải rồi, Tần Hán Nguyệt dù sao cũng là người khế ước với Hắc Phượng. Hắc Phượng chính là trấn trạch thần thú của Tần gia. Tần Hán Nhạc sao có thể mang theo Hắc Phượng bị đuổi khỏi gia tộc chứ? Đúng vậy, chẳng lẽ ta lại thả hổ về rừng? Nhưng chẳng lẽ lại để hắn tiếp tục ở lại Tần gia? Hắn sẽ báo thù Du Du thế nào? Giết hắn sao? Hắc Phượng có khế ước máu với hắn. Khế ước kết nối với chủ nhân là cùng sinh cùng mất. Hắn chết Hắc Phượng cũng sẽ chết. Các trưởng lão cũng sẽ không đồng ý. Tần gia rớt mất thần thú trấn trạch của mình, sẽ trở thành trò cười cho toàn bộ Phượng Vũ Quốc. Lời nói phế bỏ hắn cũng không xong. Sau khi Hắc Phượng tỉnh lại, với sức mạnh của nó, dễ dàng có thể giúp Tần Hán Nhạc hoàn thành báo thù. Tần Chính Võ đột nhiên nhận ra chuyện này rất hóc búa. Các trưởng lão cũng nhận ra sự khó xử của gia chủ. Trong phút chốc, sảnh hội nghị im phăng phắc. Cặp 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 cặp. Tiếng gì vậy? Cặp cặp, chủ nhân. Cái bà nương đầu thai từ quỷ chất đói của ngươi lại muốn giết ta kìa. Tần Chính Võ và các trưởng lão nhìn con thỏ mao kê này, đồng tử chấn động. Con gái, ca nè. Ngụy Cẩn cười hớn hở, nhận lấy con thỏ mao kê rồi đi. Gia chủ, hắn. Gia chủ, là Hắc. Đây là chuyện gì thế này? Tết đến rồi à? Đang chúc Tết sao? Thỏ vừa vào, đám trưởng lão này đã không bình thường rồi. Còn mở miệng ra là một tiếng hắc. Hắc hắc cái gì chứ? Hắc phấn. Không phải chứ, Hắc Phượng. Con thỏ mao kê bị ổi này là Hắc Phượng sao? Nhưng quả thực là thành tinh rồi. Nó đã vô số lần không bị hầm chín. Chỉ là hình tượng này và Hắc Phượng trong tưởng tượng, khoảng cách cũng quá lớn rồi đó. Là Hắc Phượng, không sai. Con thỏ mao kê đó là Hắc Phượng. Vì vậy những gì Tần Hán Nhạc nói đều là dối trá. Hắn căn bản không phải là người khế ước với Hắc Phượng. Hắn lợi dụng lời nói dối này để lừa gạt vô số tiền tài và tài nguyên của gia tộc. Còn về Hắc Phượng, nó rõ ràng là Tôn Du Du làm chủ. Nhưng tại sao Du Du không nói với ta nhỉ?
Có lẽ con bé không muốn nói. Liệu có phải điều đó có nghĩa là hắn còn có toan tính khác? Trục xuất Tần Tuấn An và Tần Hán Nhạc khỏi Tần gia. Mọi người có còn ý kiến gì nữa không? Lúc này thì ai mà dám có ý kiến chứ? Chẳng có chút ý kiến nào đâu. Đừng nói là trục xuất khỏi gia tộc, giết luôn cũng được. Sau đó, từng người một căm hận nhìn Tần Hán Nhạc đang nằm dưới đất. Tạ ơn tổ phụ đã không rớt. Giữ lại được một mạng này, có lẽ đã là phúc phần của chúng ta rồi. Đến lôi ra tìm cha đi. Ít nhất cũng coi như cả nhà được đoàn tụ. Du Du, con mệt rồi phải không? Về phòng nghỉ ngơi đi. Sao thế? Có chuyện muốn bàn bạc à? Đang muốn đuổi con đi đấy à? Được rồi, vậy con về đây. Để con đi xem thử con kỵ sĩ kia chạy mất hay bị chín rồi. Gia chủ, đó là Hắc Phượng đấy. Thiếu gia Kế Ngọc, chẳng lẽ ngài không biết sao? Đó thực sự là Hắc Phượng à? Cửu trưởng lão, nghe nói ngày nào ông cũng chạy sang viện của nhị tiểu thư. Chẳng lẽ chưa từng thấy Hắc Phượng sao? Thôi bỏ đi. Những chuyện bí ẩn của Du Du tuyệt đối không được tiết lộ cho người ngoài. Con bé dù sao cũng chỉ là một phàm nhân không có linh căn. Tần gia phải bảo vệ con bé cho thật tốt. Phàm nhân, không linh căn. Con bé vừa bắn xuyên người Tần Hán Nhạc đấy, Ngụy Cẩn. Bà nghĩ đây là chuyện mà một phàm nhân có thể làm được sao? Định coi thường người khác à? Chính vì thế chúng ta mới phải bảo vệ sự an toàn cho Du Du. Hết cách cứu rồi, chẳng thèm nhìn lại mình xem thế nào. Mà còn đòi bảo vệ người ta. Ngươi không nói thì không ai bảo ngươi câm đâu. Chúng tôi nhất định sẽ bảo vệ tốt cho tiểu thư Du Du.